Bộ em cũng la lắm á. Xe mạnh quá, xe mạnh quá trời mạnh. Mới đổi qua màu trắng nó chứ màu đen. Đổi màu trắng lâu lâu đổi đèn áo đổi qua lại. Thật sự là mình lúc nãy mình không thấy luôn á anh em. Không có một cái đèn đường nào soi được luôn. Nó nguy hiểm quá, suýt nữa là có án mạng rồi.